Ok, hello chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách bật máy tính từ xa từ việc tận dụng một chiếc điện thoại cũ. Đầu tiên thì chúng ta cần cài đặt ba phần mềm đó là Telegram X, Macro Android và Watch Online. Phần mềm này thì các bạn lên Shopify kiếm thôi. Đây, Telegram X, Macro Android và Watch Online. Các bạn tải phần mềm này nha. Cái phần mềm mà có thể tạo được shortcut ở ngoài màn hình đó. Rồi, ok. Còn cái việc mà mình cấu hình cho cái PC của mình có thể bật được trang mộng lên á, mình thấy có nhiều hướng dẫn trên có kênh YouTube có rồi, các bạn có thể xem qua. Còn trang video này mình sẽ không nói đấy. Rồi bây giờ mình vào cái app Wait Online. Đây, các bạn muốn thêm cái tính mình vào á thì bạn các bạn sẽ xem địa chỉ IP của máy và địa chỉ MAC. Các bạn muốn xem thì các bạn vào trong cái chỗ mọn của các bạn. Đây, network setting. Đây, bọn kéo xuống bạn sẽ thấy chỗ này là địa chỉ IP đây, IP là đây và địa chỉ MAC là đây. Đây các bạn thêm vào dấu cộng, bạn nhập vào đây là cái tay, bạn đặt tay nhiệm được hết đó. Địa chỉ MAC thì bạn nhập đúng cái địa chỉ MAC lúc hồi nãy vào và địa chỉ IP đây, bạn có thể nhập hay không cũng được. Rồi bạn kích thêm thiết bị xong, còn mình đã thêm thiết bị của mình rồi nên mình sẽ không làm lại. Mình nói cách vận hành của này luôn là cái phần mềm Telegram X này nó sẽ nhận cái thông báo, và cái phần mềm Macro Android này nó sẽ thấy được cái thông báo đó, nó sẽ kích hoạt bật cái máy tính lên. Nói chung là như vậy. Cái màn hình này hay tét thật nha. Các bạn vào phần mềm Macro Android. Đây bạn kích vào Macro, bạn kích dấu cộng này. Còn mấy cái này là mình đã làm rồi thì mình sẽ làm lại cho các bạn xem. Dấu cộng, trình hoạt động thì các bạn sẽ kích đây dấu cộng này, và các bạn sẽ chọn sự kiện của thiết bị và các bạn chọn đó rồi, thông báo, đúng rồi, có thông báo đổi nhận và các bạn chọn ứng dụng. Chúng ta tìm cái app Telegram X. Đây, ok, tới đây, tới bước này thì các bạn nhập cái lệnh mà các bạn để bật máy tính. Mình sẽ để Vision đó, mình có bộ chọn chứa nha. Rồi ok, cái này cũng để như thế cũng được. Ok, rồi tới lượt hành động, các bạn thêm hành động. Các bạn chọn ứng dụng. Các bạn chọn khởi chạy phim test. Rồi các bạn chọn xuống cái Quick Online Shortcut này đó, cái phần mềm mà lúc mà
mình đã tải và mình làm mình ấy. Rồi các bạn chọn thiết bị. Đây, mình có hai cái thì các bạn chọn cái máy của bạn. Rồi, như vậy các bạn thêm một cái nữa là thông báo. Xóa thông báo này, các bạn chọn xóa thông báo. Ok, bắt thì cũng được. Rồi, ok các bạn. Như là khi mình gửi tin nhắn về cho cái app Telegram X, cái Telegram X này sẽ nhận được thông báo và nó sẽ khởi chạy cái wait on lên, là bật cái máy tính mình lên, rồi sau đó nó sẽ xóa thông báo này đi. Đó, như vậy thì các bạn cứ gửi tin nhắn về là nó bật máy lên thôi. Rồi xong, mình nhập tên thì mình để tên test này. Ok, lưu. Đó, cái này mình tắt để mình thử cái năng lực mình bật một cái này để cho các bạn xem. Đó rồi. Rồi, tiếp theo các bạn vào app Tele. Đây, Telegram này. Cái điện thoại này các bạn phải có hai cái tài khoản Telegram nha. Một cái tài khoản trên cái điện thoại cũ của bạn để dùng để bật máy tính, và một cái tài khoản để bạn gửi tin nhắn về. Đó, ví dụ như chơi đây, bây giờ mình sẽ gửi thử cái lệnh về cái điện thoại xem nó sẽ bật máy không. Đó, các bạn thấy thông báo này. Đó, đã bật ring nam là cái tay máy của mình đó. Như vậy là máy tính của bạn sẽ bật lên. Bây giờ bạn chỉ cần gửi tin nhắn về cái điện thoại cũ của bạn là cái máy tính của bạn sẽ được bật lên. Cái này là bạn có thể bật máy tính từ bất cứ đâu luôn. Bạn gửi được tin nhắn về là cái máy tính sẽ bật lên thôi. Đây. Đó, mình gửi lại. Đó, các bạn thấy máy tính được bật lên. Rồi, hướng dẫn mình thì tới đây thôi. Mình thì lần đầu làm video kiểu hướng dẫn như này thì nó còn ngập ngừng, các bạn thông cảm.